Mến chào tất cả các bác nhé. Đây em lại một tour tầm mới ngủ dậy các bác nhé. Đây tầm thì em ngủ 3 và hôm nay đã dậy. Hơn một ngày ngủ dậy và hôm nay thì vợ em đang cho ăn vôi đây các bác nhé. Vợ em đang giải cho nó ăn vôi để chuẩn bị san luống ra và cho nó ăn các bác nhé. Hiện nay tầm ngủ dậy đã đang nhào nhào rất khỏe nha các bác. Thì trong quá trình nuôi tầm thì cái kiến nó ảnh hưởng rất lớn đến cái sản lượng, và khi mỗi lần kiến nó xâm nhập vào thì nó phá hoại rất nhanh, nó cắn chết tầm rất nhiều. Nên là vừa rồi xem video của em cũng có một bác có hỏi là cái cách xử lý kiến như thế nào cho nó hiệu quả. Thì hôm nay trước khi san tầm này ra cho ăn thì em cũng giới thiệu với các bác, quay để giới thiệu với các bác cách xử lý kiến ở chuồng nhà em. Rồi em vận dụng, em làm khá hiệu quả và gần như các lứa tầm của em đều không bị kiến ăn các bác nhé. Sau đây em sẽ mời các bác cùng theo dõi nhé. Em pha một cái bình 2 lít thuốc kiến các bác nhé. Thuốc kiến thì em dùng cái loại thuốc sát khuẩn, cái thuốc gói con đại bàng này các bác. Và một gói em pha với 2 lít. Và bây giờ em sẽ đi phun xung quanh chuồng. Khi phun xung quanh chuồng thì chúng ta phun để cho nó gọn ở các cái khe các bác nhé. Đây các cái khe chuồng này, các cái đường, các cái đặc biệt là các cái vết nứt thì kiến nó hay bò ở đây vào tắc này. Và khi phun thì chúng ta không nên để cái bình nó tỏa quá các bạn. Em phun gọn cho nó ở sát cái đường ra cái bức tường này. Em lật lưới bên kia cho anh. Kẹp cái đây ra lật lưới này. Phun đều hết xung quanh, tất cả xung quanh các bác nhé. Mình hạn chế để cho thuốc nó lan rộng ra. Tại vì khi chỗ gạch này thôi thì sao? Khi thuốc nó lan ra thì con tằm chúng ta nuôi phun chuồng nó dễ bị ngộ độc các bác nhé. Đối với cái loại thuốc kiến này thì nó không bị ảnh hưởng cái mùi, nên là các bác yên tâm. Quá trình dùng chúng ta không để con tằm nó tiếp xúc trực tiếp với cái thuốc này thì sẽ đảm bảo an toàn. Góc này hơi tối các bạn. Đây có cái bả chuột em đánh các bác nhé. Đánh xung quanh để cho chuột nó vào nó không ăn, nó chết và nó không phá tằm. Vẫn bị tỏa quá. Chúng ta cố gắng phun càng gọn càng tốt, không để nó lan ra quá nhiều ở tường và nền. Sau rồi chúng ta nuôi rất dễ con tằm nó bị tiếp xúc trực tiếp vào, sẽ bị ngộ độc các bạn. Và thường thì em cứ mỗi một lứa là em sẽ đánh như thế một lần và hiệu quả khá cao các bác. Đặc biệt trong cái thời gian này, cái mùa mưa các bác nhé, mùa mưa kiến khá nhiều và kiến nó tấn công chỉ một đêm thôi mà chúng ta sơ suất thì con tằm mà ngủ 3 dậy nó khá nhỏ, nó sẽ bị ảnh hưởng rất lớn. Khi phun chúng ta mà để cái bình của chúng ta nó tỏa nhiều thì nó sẽ bị lan ra cái diện tích rộng, dẫn đến khi con tằm chúng ta nuôi nó bò ra nó ăn là rất dễ bị ngộ độc. Đây, các cái khe này các bác này, các khe này thường kiến nó lên rất nhiều nhé, nên chúng ta phun nhiều thuốc vào. Trong quá trình nuôi tằm nhiều bác
nuôi cũng bị kiến nó tấn công. Đấy, có con rết Không bữa giết này. bọ cạp và không biết xử lý như thế nào các bạn. Hiện nay dùng một số cái loại bả kiến, thuốc kiến quảng cáo trên mạng, tuy anh em cũng sử dụng khá nhiều rồi nhưng không hiệu quả, không cao đấy các bác. Một số cái loại thuốc quảng cáo trên Facebook em cũng đã đều mua về và dùng thử rồi, tuy nhiên thì kiến nó vẫn cứ vào bình thường các bạn. Nên là từ khi em dùng cái biện pháp này, cái phương pháp như thế này thì gần như tầm của em không bị kiến cắn. Như vậy là em vừa phun hết một lượt các bác nhé. Và trong chuồng của chúng ta làm bằng nền bê tông hay bị nứt các bác nhé. Anh ơi. Ơi. Em thấy nó không? Để có các vết nứt này chúng ta cũng phun thuốc vào. Và sau khi em phun thuốc xung quanh xong thì em rắc vôi phủ lên các bạn. Hay bà xã chị em đang rắc vôi, chúng ta phủ vôi lên dày lên cái chỗ thuốc chúng ta vừa mới phun. Nếu mà chúng ta phun nó leo lên tường ấy, thì chúng ta cũng có thể tạt vôi cho nó bám hết vào cái khu vực chúng ta phun thuốc các bác nhé. Cái tác dụng khi chúng ta rắc vôi là để cho nó che được cái lớp thuốc các bạn, để hạn chế tối đa cái việc trong quá trình chúng ta nuôi con tằm nó tiếp xúc với thuốc. Đối với thuốc này thì các bác yên tâm là cái không ảnh hưởng độc do mùi nhé các bác. Thường một số loại thuốc chúng ta dùng trong chuồng, trực tiếp trong chuồng rất dễ bị ngộ độc do cái mùi thuốc nó gây ra. Tuy nhiên đối với cái thuốc này em sử dụng khá nhiều lần rồi, khá an toàn. Thì quá trình nuôi mà để con tằm nó tiếp xúc trực tiếp vào các cái chỗ chúng ta phun thuốc thì mới ảnh hưởng thôi. Khi chúng ta phun thuốc và rải vôi phủ được như thế này thì xung quanh chuồng thì chúng ta sẽ cắt đứt được mọi cái đường để con kiến nó chui vào các bạn. Khi kiến nó qua các cái khe nứt nó chui vào chuồng tằm của chúng ta thì gặp cái thuốc này nó sẽ không vào được, nó sẽ quay ra và một số con vào là có thể bị chết. Nên là cái cách này của em sử dụng là khá thành công. Quá trình nuôi tằm cái vôi của chúng ta rất quan trọng các bạn. Đối với vôi rác này thì em dùng vôi bột nhé các bác, chứ em không có dùng cái vôi tôi và vôi sống. Vôi tôi, vôi sống thì những cái vôi đấy em dùng để cho tằm ăn. Đấy các bác, và vừa rồi xã em mới cho ăn vôi. Hiện nay tằm khá khô ráo và sạch sẽ các bạn. Còn đối với các cái chuồng mà các bác làm nó khô ráo sạch sẽ không có kiến thì chúng ta cũng không cần thiết phải làm kỹ như thế này các bác nhé. Còn chuồng ở cái địa hình ẩm mà nhiều kiến, thường thì kiến chúng ta các cái chuồng tằm bị kiến khá nhiều, nên là chúng ta bắt buộc phải xử lý sao cho nó đảm bảo nhất. Và đây chuồng của em căng lưới để ngăn ruồi và côn trùng các bác. Trong quá trình phun thuốc là em cũng tránh không phun trực tiếp lên lưới, tránh trường hợp cái thuốc này nó nhiễm vào lưới, mai mốt nuôi tằm nó tiếp xúc trực tiếp vào thì con tằm chúng ta khả năng ngộ độc khá cao. Trong quá trình nuôi tằm thường là chúng ta hay bị kiến nó cắn, đặc biệt là khi tằm nhỏ, tằm ăn 3, ăn 4. Cái con tằm nó còn khá nhỏ mà khi kiến nó tấn công vào thì sẽ ảnh hưởng rất lớn. Thì số lượng tằm của chúng ta sẽ bị cắn và chết khá nhiều. Nếu con tằm nó cũng khá nhạy cảm các bác. Khi kiến cắn thì chỉ cần
một con kiến thôi, nó cắn là con tằm của chúng ta sẽ chết, sẽ xì mủ ra và chết. Nên là chúng ta cần phải diệt kiến tuyệt đối. Và nuôi, quá trình nuôi thì đặc biệt là ban đêm, và các bác cũng nên thường xuyên theo dõi để phát hiện nếu có kiến là chúng ta xử lý kịp thời, tránh trường hợp để kiến nó tấn công quá nhiều rồi. Khi kiến nó tấn công nhiều thì tằm chúng ta sẽ chết nhiều và rất khó xử lý. Và đặc biệt là các bác cũng nên quan tâm đến cái việc phòng tránh các bác nhé, phòng tránh kiến, ruồi và một số loại con côn trùng khác. Thì ở video sau em sẽ giới thiệu với các bác về cái cách phòng chống ruồi của gia đình nhà em, nó cũng hiệu quả khá cao. Đối với chuồng của chúng ta thì các cái khe nứt này cũng là những cái nơi mà kiến nó lên rất dễ lên theo các bác nhé. Kiến nó sẽ lợi dụng vào các cái khe nứt này để nó tấn công vào trong chuồng tằm, nên là em cũng đều phải xịt thuốc hết. Các cái khe nứt này chúng ta bơm trực tiếp, chúng ta bơm nhẹ thôi, bơm trực tiếp cái thuốc này vào hết lần lượt theo cái khe, thì để có kiến ở bên dưới, hoặc là mai mốt kiến nó bò vào sẽ gặp thuốc mà nó sẽ không thể tấn công mạnh vào trong chuồng tằm của chúng ta được. Thì ngoài cái việc chúng ta xử lý ở bên trong chuồng thì các bác cũng nên xử lý bên ngoài chuồng nhé. Bên ngoài chuồng thì chúng ta có thể là pha những cái bình như thế này hoặc cái bình lớn hơn để chúng ta phun, và phun bên ngoài chúng ta nên phun rộng khắp. Để đối với thuốc này khi phun thì nó cũng không, ngộ độc nó không cao, nên là bên ngoài các bác có phun thoải mái, không vấn đề, không ảnh hưởng gì cả. Tất cả các khe khẽ này là chúng ta lên xử lý hết các bạn. Đặc biệt là cái thời điểm mùa mưa này, con kiến nó rất dễ lợi dụng các cái khe nứt này để nó bò vào. Một số bác làm chuồng thì cái nền nó tốt rồi, không khe nứt thì không phải xử lý nhiều như nhà em. Còn quá trình nuôi, những khu vực nào có nhiều kiến thì các bác cũng nên xử lý ngay. Toàn bộ các khe nứt ở trong chuồng là chúng ta phải xử lý hết các bạn. Và cũng như nãy em đã trao đổi đấy, các cái khe này chúng ta để cái vòi bình phụt chúng ta nó gọn, chúng ta không lên phun cho nó tóe lia ra. Khi nó phun rộng ra thì cái khả năng ngộ độc khá cao. Và đối với các cái khe thì sau khi phun thuốc thì em cũng rắc vôi phủ lên các bác nhé. Chúng ta phủ một lớp vôi dày lên. Đây em vừa phun xong và bà xã nhà em đang phủ được các bác nhé. Em bên này đi, bên này chưa phun. Chúng ta phủ lớp vôi dày lên để tránh cái trường hợp mà chúng ta nuôi con tằm nó tiếp xúc trực tiếp với thuốc. Cái cách xử lý của em đây khá đơn giản các bác, và em đã thực hiện rất nhiều lứa tằm rồi, khá hiệu quả. Ở cái khu vực em nuôi đây hiện nay kiến khá nhiều các bác, đặc biệt là cái kiến vàng, kiến lửa và cái kiến nâu, nó vào nó tấn công tằm khá nhanh. Trước khi em cũng rất khó khăn về cái cách xử lý kiến này, cũng dùng tất cả các cái biện pháp như là đánh bả rồi bôi thuốc kiến, tuy nhiên là cũng không có hiệu quả các bạn. Đặc biệt một số cái loại thuốc mà ta quảng cáo là bôi là kiến nó sẽ ăn ấy, thì em cũng dùng rồi, thấy cái hiệu quả nó cũng không cao. Nên từ đó em vận dụng theo cái cách này để vừa đảm bảo không bị kiến và đảm bảo an toàn tuyệt đối cho con tằm của chúng ta các bác nhé. Mặc dù hơi kỳ công một chút nhưng cũng nhanh thôi các bác. Và
cả một lứa tằm trong quá trình chúng ta nuôi khoảng 10 ngày. Thì đối với cái thuốc này nó có tác dụng lưu dẫn ở trên mặt đất khoảng 20 đến 30 ngày các bác nhé. Nên em xử lý một lần là cả một lứa tằm là cơ bản là đảm bảo hạn chế tối đa để cái kiến nó vào trong chuồng để phá hoại tằm. Trong quá trình xem video của em chia sẻ cái cách xử lý kiến chuồng tằm trước khi chúng ta cho tằm ra để ăn dỗi. Thì các bác xem có cái cách làm nào hay hơn, hiệu quả hơn thì cũng rất mong các bác chia sẻ bằng cách comment ở bên dưới để cho bản thân em học hỏi và chia sẻ rộng rãi hơn đến nhiều người biết để chúng ta thực hiện các bác nhé. Em xử lý như thế này và em để khoảng 1 tiếng sau các bác nhé. 1 tiếng sau khi cái thuốc của chúng ta em phun nó đã cơ bản khô rồi thì bắt đầu em sẽ giải bạt để san tằm ra. Đối với cách này của em thì chủ yếu nó phù hợp với những bác mà nuôi bạt các bác nhé. Còn nuôi trực tiếp thì chúng ta nuôi trực tiếp trên nền ấy, thì quá trình giải thuốc này chúng ta giải con tằm lên thì cái khả năng tiếp xúc trực tiếp với thuốc khá cao. Thì đối với các bác nuôi chẹt, nuôi dưới nền thì nó sẽ ảnh hưởng đến tằm. Các bác không nên sử dụng theo cách này mà chúng ta có thể là sử dụng bằng cách đánh bảo ở bên ngoài chuồng. Như vậy là hôm nay để chuẩn bị san một cái lô tằm mới của em mới ngủ ăn 3 và ngủ dậy chuẩn bị ăn 4 thì em xử lý kiến ở cái chuồng tằm. Em cũng quay để chia sẻ với các bác về cái kinh nghiệm của bản thân em trong quá trình nuôi và xử lý kiến đối với chuồng tằm của chúng ta. Em cũng xin dừng video ở đây nhé. Em cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi. Em chào tạm biệt tất cả các bác nhé. Và chúc các bác tham khảo và vận dụng thành công vào trong quá trình cái mô hình trồng dâu nuôi tằm của nhà mình.